trong nhà ấy vẫn còn giữ được cái cốc to này con hết rồi. ôi cốc này người nào mua ấy là mua của bà họ đây. Có uống gì? Không chỉ Uống đi, uống đi. cái vừa uống một Uống rẻ. cũng khá là vâng uống biết sao cho nó à, mua mùi ngon bát đây. À. Vậy thì kiểu những cái bắt tàu chị không thích lắm, chị bắt đầu trong đó là sao? Ừ. Gần hết rồi. À. Hôm nào ăn cơm thứ ba đi xuống nhà xuống nhà cái ấy, xuống nhà cái bắt đầu mình lấy mấy chiếc. À. Hôm nào chị mua. Uống đi, uống à? Không. Nước nóng hả? Nóng của tôi Thơm lắm, chưa uống rồi thì rót ra thơm đúng mùi hột mùa. Thế lại mua được hột mùa rồi đâu? không có mua đâu, mua có độ một cốc rồi. À. Ừ. Vậy hôm nay ông ấy ông hỏi ăn buồn cái ông đi mua cam thảo riêng. À. Mỗi bọn này Cho mấy cái. mấy hộp buồn với lại mấy cánh cam thảo. Ừ. Ông bỏ ông đi một vòng ông hãng nào tôi chẳng thổi nước thì nó Cái hãng thế nào mẹ uống không vậy? Thôi được, ông đi chu đáo. ông cứ cả ngày một ấm đấy. Ừ. Thế thì luôn thêm cái gì là Ừ vậy thôi. chứ không phải hết. Thêm pha nữa. Ừ, Có nghĩa là cứ pha từ sáng đến tối. Thế mà cạn nước cái này cho thêm nước vào. Tốt rồi. Được cái ông chăm sóc mẹ. Có tí ông vẫn bảo còn ông bố mất rồi còn tí mẹ mà. Không uống nữa. Ừ. Còn hai người kia nó không uống đâu, nó uống được ông uống nước chảy rồi. Sáng con pha chiên chè bút đặc lắm. Lúc nào cũng có chảy. Người ra là phải mua, người ra là phải mua. Cứ còn ít ít này đã phải mua rồi. Nó đồng được có khách trà. Vâng. Không có cái mực nước để không làm gì được. Vâng. Nó có uống nước sôi suốt đâu. Còn nào thì uống cái nào xong thôi có khách. Sáng nay chắc không hại vào nào gì nữa. Không đi vào trong. Cứ đi năm vậy chứ gần xong. Rãi con nhà đông rồi đi nước ngoài đã đi chưa? Cháu đi đâu rồi? À. Bây giờ Có thằng con trai ở nhà. Đứa phải đi đâu? à đứa nữa ai đi làm con trai còn. Vâng, con trai cháu không đi nữa. Ở nhà làm phụ hệ phụ nào. Tết thì chạy vào nhà bà Thái bà Tiến rồi. Đây là đơn đễ cho chúng Nó đường thả nó có đi nó không đi được. Đây